Điện thoại hay.vn, một sản phẩm, vạn an tâm. Điện thoại hay, cam kết bán điện thoại giá rẻ nhất thị trường. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Công Nghệ. Mình là Mika đây, và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với một chiếc điện thoại vừa mới được ra mắt mà mình chưa kịp làm video điểm tin là nó đã ra mắt luôn rồi. Thật sự luôn, đó chính là chiếc Xiaomi Mi S, một trong những cái chiếc điện thoại mà thuộc thế hệ trước đó, cái dòng tên series các bạn nhé, của năm 2020 nhưng mà lại được ra mắt vào năm 2021, hơi bị khó hiểu một tí. Nhưng mà phải gọi thật sự rằng là con này là một trong những cái con máy mà mình rất là thích về cái mặt thiết kế. Năm nay phải gọi rằng là Xiaomi có cái bước đột phá, và mình thấy rằng là cái chiếc máy nào nó cũng có một cái thiết kế đặc biệt cả. Nếu mà so với lại cái dòng Mi 10 năm ngoái thì trong cái cụm camera nhìn chả khác gì một cái chiếc máy tầm trung giá rẻ, thì bây giờ nó có những cái điểm nhấn đặc biệt với cái phần cụm camera mới. Đó, thì bây giờ mình sẽ tiến hành mở hộp ra luôn các bạn nhé. Với cái chiếc Xiaomi Mi S này hiện tại đang được bán tại Điện thoại Hay với mức giá là tầm khoảng 12,7 triệu. Tức là nếu mà so với lại mức giá của bên thị trường xách tay, thị trường nội địa thì nó sẽ trên nhau tầm khoảng 1 triệu đồng. Nội địa Trung Quốc thì nó sẽ là dao động tầm khoảng là 11,7 triệu thôi. Đó, thì với cái chiếc máy như thế này chúng ta sẽ có RAM 8GB và bộ nhớ trong 128GB các bạn nhé. Ok, tiến hành mở hộp thôi. Hộp của nó thì nó sẽ giống với lại cái chiếc Xiaomi Mi 11, tức là ở đây chúng ta sẽ có hai cái option, một là lấy củ sạc và hai là không lấy. Đó, thì với cái chiếc Xiaomi Mi S này chúng ta sẽ là có một cái phần hộp nó khá là mỏng. Đó, mở ra thì bên trong này là chúng ta sẽ có là một cái hộp bé bé xinh xinh này. Bên trong này chúng ta sẽ có là một cái phần ốp lưng này. Ốp lưng này thì cái chất liệu của nó cho ra là tương tự như là trên cái chiếc Redmi K40, K40 Pro thôi. Đó, rồi là một cái que chọc sim này. Được tặng kèm thêm một cái adapter chuyển đổi nữa từ cái cổng sạc Type-C sang cái jack 3.5 này. Và đây là nhân vật chính của chúng ta. Phụ kiện thì gần như không có gì cả các bạn nhé. Đó, nó không có củ sạc và cáp sạc thì coi như là không có gì rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đến với nhân vật chính luôn. Và đây là nhân vật chính của chúng ta, chiếc Xiaomi Mi 10S. Chiếc máy này thì nó sẽ có cho chúng ta là một cái kích thước màn hình là 6.67 inch này. Đó, và cái tấm nền của nó sử dụng không phải là Super AMOLED như là trên Redmi K40, K40 Pro mà sẽ là AMOLED. Tần số quét thì cũng chỉ dừng lại là 90Hz thôi. Đi kèm với đó là chúng ta cũng chỉ có độ sáng là 1120 nits so với lại 1300 nits. Và chúng ta sẽ có là độ phân giải Full HD này. Tỷ lệ màn hình thì 19.5:9 thay vì là 20:9 và được bảo vệ bởi kính cường lực Gorilla Glass 5. Con này thì nó sẽ có một camera selfie với độ phân giải là 20 megapixel các bạn nhé. Đây, một camera được đặt ở cạnh hông đây. So với lại cái dòng Redmi thì chúng ta sẽ có là một cái kiểu đặt camera ở chính giữa. Còn cái chiếc máy này thì nó sẽ đặt cái camera sang ở cạnh hông. Điều này thì nó sẽ khá giống với lại chiếc Xiaomi Mi 11 này cũng như là Xiaomi Mi 10. Cái chiếc máy này thì nó có chúng ta là một cái độ sáng nhìn chung là mình thấy rất là ok thôi. Tuy nhiên thì về mặt thông số thì nó đã kém hơn so với Redmi K40 Pro rồi. Trong khi là bây giờ mức giá của hai chiếc máy này nó đang cạnh tranh trực tiếp luôn. Đó, và cái chiếc máy này thì nó còn có chúng ta là một cái lối thiết kế màn hình cong rất là đẹp. Mình đánh giá rằng là cái chiếc máy này nó có một cái màn hình mặt trước đẹp hơn so với lại Xiaomi Mi 11. Tại vì đối với lại Xiaomi Mi 11 thì không hiểu sao bốn góc của nó lại bị dày cộm lên với cái phần viền như thế. Còn cái chiếc máy này thì nó mỏng đều. Mặc dù là phần viền dưới để ý thì nó sẽ có hơi dày hơn một tí, nhưng mà nhìn chung thì nó vẫn cho ra một cái tổng quan về mặt thẩm mỹ là rất đẹp. Phải xác nhận lại một lần nữa là nó rất đẹp với cái phần mặt trước như thế này. Mặt sau thì nó cũng sẽ có một cái đặc điểm bo cong tương tự với cái phần màu đen. Màu đen này thì nó cũng sẽ là kiểu dạng đen bóng như là trên cái chiếc Redmi K40 các bạn nhé. Và kể cả là trên cái chiếc Redmi Note 10 Pro thì chúng ta cũng đã có một cái màu đen nó tương tự như thế này rồi. Kể cả Redmi Note 10. Redmi Note 10 thì mình không nhớ lắm, nhưng mà Redmi Note 10 Pro thì nó sẽ có một cái màu đen cũng tương tự như thế này. Trông rất là sang trọng và đẳng cấp. Và về cái mức độ hoàn thiện thì gần như không có gì để chê cả. Cụm camera này thì chúng ta có thể thấy ngay được đây là cụm camera của trên cái chiếc Mi 10 Ultra, chiếc máy mà từng ra mắt với cái điểm số Antutu cao ngất ngưỡng ấy, đạt khoảng là 600.000 điểm, hơn 600.000 điểm cho cái con chiếc Snapdragon 865 thôi. Đây là một điểm số rất ấn tượng. Về phần camera thì chiếc máy này nó sẽ có một cái cảm biến chính có độ phân giải lên tới là 108 megapixel so với lại là 64 megapixel trên Redmi K40 Pro. Rồi là nó cũng sẽ có tới là 4 cam, bao gồm là camera góc rộng 13 megapixel so với lại 8 megapixel này. Và hai camera còn lại có chung độ phân giải là 2 megapixel, bao gồm là macro cũng như là đo chiều sâu. Về mặt thông số thì nó sẽ đầy đủ hơn. Và đèn flash LED kế bên đây nó cũng là đèn flash LED kép. Đó, thiết kế này là một thiết kế mình thấy nó rất là đẹp các bạn nhé, và cực kỳ sang trọng luôn. Chiếc Xiaomi Mi 10S này là gần như về mặt thiết kế là không có gì để chê cả. Mức độ hoàn thiện thì cực kỳ tốt. Cạnh trên thì chúng ta sẽ thấy này, nó là có một cái giải loa độc lập và có cái dấu nhãn dán này là Harman Kardon. Đây là loa của Harman Kardon các bạn nhé. Thì đảm bảo nó sẽ cho ra là một cái âm lượng vừa to vừa có chất âm tốt. Ở cái bên thì chúng ta sẽ vẫn có một cổng hồng ngoại này và một micro. Cạnh bên trái thì chúng ta sẽ không có gì cả.
Cạnh bên phải thì chúng ta sẽ có là một cụm phím tăng giảm âm lượng này và một phím nguồn. Đó, và cạnh dưới thì chúng ta sẽ có một khay để lắp thẻ SIM. Con này tha hồ lắp 2 SIM 2 sóng luôn. Và một micro, một cổng sạc Type-C và một loa ngoài. Và về phần chất liệu thì hai mặt trước sau nó sẽ là kính cường lực Glass 5, còn phần khung viền thì sẽ là kim loại. Rất là sang trọng và đẳng cấp, cầm lên là cực kỳ đầm luôn. Trọng lượng của con này thì theo như cái phần thông số ở đây nó hiển thị nó sẽ có là khoảng 208g. Đây là một cái trọng lượng mà chuẩn flagship luôn các bạn à. Chứ tầm khoảng 220 hoặc là 240 thì nó lại nặng quá. 210g là nó cho ra một cái trải nghiệm cầm vừa đầm này, vừa chắc. Đó, khó trơn trượt hơn. Và về phần cấu hình thì chúng ta sẽ có đó chính là một con chip Snapdragon 870. Như vậy thì nếu mà cái phiên bản Mi 10S này phải gọi rằng là nó chính xác là cái ruột của Redmi K40. Còn về cái phần vẻ ngoài thì nó sẽ là của cái chiếc Mi 10 Ultra các bạn nhé. Và cái phiên bản mà điện thoại hay đang bán ở đây thì sẽ là 8GB RAM và 128GB bộ nhớ trong, là phiên bản thấp nhất rồi. Và cũng có một điểm nữa đó chính là chuẩn OBS 3.0 thôi thay vì là 3.1 như là trên Redmi K40 Pro. Đó cũng là một điểm mà các bạn cần phải lưu ý. Loa kép thì đầy đủ tất cả. Và được cái thì với một cái định hướng là flagship nên thành ra thì chúng ta sẽ có là một cái cảm biến vân tay bên trong màn hình các bạn nhé. Đây mình sẽ cho các bạn xem. Đấy, cảm biến vân tay bên trong màn hình. Ok. Đó, chứ không phải là đặt ở cạnh hông. Cũng là một điểm mình thấy cũng ok. Công nghệ sạc cũng như là pin thì con này nó sẽ có chúng ta là một viên pin với dung lượng là 4780 mAh, hỗ trợ công nghệ sạc nhanh là 33W và nó có thể sạc đầy viên pin 100% trong vòng là 56 phút. Như vậy thì nó cũng sẽ nhỉnh hơn khoảng 250 so với lại cái chiếc Redmi K40 Pro về dung lượng pin. Đó, công suất sạc thì tương đương nhau. Đó, đi kèm với đó là Power Delivery 3.0 và 4.0 Plus. Riêng cái con Redmi K40 Pro thì Power Delivery 3.0 này, Quick Charge thì cũng chỉ là 3.0 Plus. Đi kèm với đó nó sẽ không có sạc không dây như là trên cái chiếc Mi 10 Ultra này. Tóm gọn lại thì về mặt thông số mình thấy rằng là trên cái chiếc Mi 10 Ultra nó sẽ hơn về camera, nó hơn về độ hoàn thiện, mức độ hoàn thiện này, rồi là vẻ đẹp nữa. Nó là màn hình bao công mà. Đi kèm với đó là chúng ta còn có sạc không dây các thứ, pin cũng trâu hơn. Đó, thì đây là một cái sự đánh đổi tương phản thôi. Thiết kế thì chắc chắn là con này nó sẽ ăn đứt sau lại cái chiếc Redmi K40 về cái mặt đó chính là mức độ hoàn thiện cũng như là cái chất liệu hoàn thiện. Đó, và con này thì nó cũng sẽ có loa Harman Kardon nữa thay vì là trên cái chiếc Redmi K40 Pro là không có. Đó, thì đây là những cái mà mình nghĩ là nó có cái hơn cái thua và chỉ là đánh đổi thôi. Các bạn lựa chọn chiếc máy nào thì có thể là tùy thuộc vào nhu cầu của các bạn. Và đây là mình thấy rằng đây là chiếc máy rất là đáng mua và thật sự là nó nhìn vào phát là ưng ngay được ấy, thật sự. Tất nhiên là với phân khúc giá tầm khoảng trên 10 triệu cho một chiếc máy xách tay đến từ Xiaomi thì chúng ta phải cân nhắc nhiều lắm. Nhưng mà anh trong phòng mình thì gần như không cần cân nhắc, có tiền là chơi hết. Redmi K10 Pro về với mức giá khoảng 10 triệu đồng là quất luôn, không suy nghĩ. Tại vì nó quá ngon đi cơ mà. Tại sao chúng ta phải kiểu chờ đợi, có vài máy mà tự nhiên chờ đợi đắn đo suy nghĩ một phát là nó hết ngay luôn, bốc hơi ngay luôn. Nên thành ra là chốt ngay không suy nghĩ với những cái chiếc máy cực kỳ ngon như thế này. Còn các bạn nghĩ sao thì xin hãy để lại ý kiến của mình bên dưới phần bình luận của video nhé. Và bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.